anh bắt cái ghế đang ngóng trông em về. Qua bao mùa xuân em ơi lấy chồng được chưa? Anh nhớ hồi đó em nhỏ con vô cùng xíu, mà sao giờ đây em tươi quá chừng gì ta. Em như hoa hậu anh thưa mấy câu để đón em. Đi trên lưng thấu da nấu thành bạch đề. Về nhà mình sống đời mình sống có chi mà cười chê, chuyện gì mà khó quá.